Ở Việt Nam thì gần như nhà nào cũng có bàn thờ tổ tiên. Không quan trọng là giàu hay nghèo, to hay nhỏ, biệt thự sang trọng cho đến những căn nhà cấp 4 ở vùng quê, thậm chí là căn hộ chung cư ở trên thành phố, thì tất cả đều phải dành một góc để đặt bàn thờ. Có nhà làm bàn thờ hoành tráng, tủ thờ bằng gỗ quý, chạm khắc rồng phượng, mâm bát đủ cả, rồi thậm chí còn dát vàng. Có nhà thì đơn giản chỉ là cái kệ gỗ, treo tường, bát hương, lọ hoa và chén nước cũng trở thành bàn thờ. Đến ngày giỗ, ngày Tết, cảnh tượng quen thuộc là con cháu quây quần, bày mâm cơm, thắp nén hương nghi ngút. Làn khói bay lên, ai cũng chắp tay cầu khấn, xin ông bà phù hộ. Đó là điều hiển nhiên trong văn hóa Việt, đến mức nếu nhà nào không có bàn thờ thì lại thấy có gì đó thiếu thiếu và sai sai. Trong khi đó, sang phương Tây thì ngược lại, nhà cửa khang trang, tiện nghi nhưng hầu như không thấy bàn thờ tổ tiên. Người thân mất đi họ để ảnh ở trong khung, đặt trên kệ hoặc treo lên tường, thỉnh thoảng đi thăm mộ hoặc vào nhà thờ cầu nguyện. Thế thôi, không có cảnh hàng ngày thắp hương cúng cơm như ở ta. Vậy câu hỏi đặt ra, tại sao người Việt coi thờ cúng tổ tiên là điều hiển nhiên, còn ở phương Tây thì lại ít khi làm như vậy? Tục thờ cúng tổ tiên của người Việt đã có từ rất xa xưa, trước khi có cả chữ viết. Các nhà khảo cổ đã tìm thấy di chỉ văn hóa Đông Sơn cách đây khoảng 2.500 năm cho đến 3.000 năm. Những mộ táng chôn theo đồ dùng sinh hoạt, vũ khí, thậm chí là thức ăn. Điều đó cho thấy người xưa tin rằng người chết vẫn cần những thứ ấy ở thế giới bên kia, tức là quan niệm thờ kính, tưởng nhớ tổ tiên đã hình thành từ thời tiền sử. Đến thời dựng nước Văn Lang Âu Lạc, tục thờ cúng càng rõ ràng hơn. Truyền thuyết Lạc Long Quân Âu Cơ sinh ra bọc trăm trứng chính là cách người Việt tự nhận mình là con lạc cháu hồng, có tổ tiên. Hàng ngàn năm trôi qua, câu chuyện ấy vẫn được kể, chứng minh tinh thần thờ cúng tổ tiên, tưởng nhớ tổ tiên đã ăn sâu vào tâm thức của dân tộc Việt. Sau này khi Nho giáo từ Trung Quốc du nhập vào Việt Nam, tư tưởng hiếu kính cha mẹ, thờ phụng tổ tiên càng được củng cố bằng hệ thống lễ nghi bài bản. Đặc biệt từ thời Lý Trần, bàn thờ tổ tiên trong mỗi gia đình đã trở thành một nét văn hóa phổ biến. Có thể nói, người Việt bắt đầu thờ tổ tiên từ thuở còn sống trong xã hội bộ lạc, rồi phát triển mạnh mẽ qua các triều đại phong kiến. Từ niềm tin người chết vẫn còn ở thế giới bên kia trong thời Nguyên Thủy, đến tư tưởng Nho, Phật, Lão, tất cả đã hòa quyện thành một truyền thống. Hầu như gia đình nào cũng có bàn thờ ông bà như bây giờ. Như vậy là phải nhìn về gốc rễ. Người Việt sống bằng nghề nông nghiệp lúa nước hàng ngàn năm. Làm nông thì cả nhà, cả họ cùng sống, cùng làm, cùng ăn. Gia đình và dòng tộc trở thành hạt nhân của cả một xã hội. Trong môi trường ấy, người ta luôn coi trọng huyết thống, coi con cháu phải nhớ ơn ông bà tổ tiên. Câu nói uống nước nhớ nguồn không phải ngẫu nhiên mà trở thành triết lý. Không chỉ riêng Việt Nam mới có bàn thờ ông bà, thực ra nhiều quốc gia Á Châu cũng giữ phong tục này, chỉ khác nhau về cách thể hiện. Ở Trung Quốc, thờ cúng tổ tiên là một phần quan trọng trong Nho giáo. Nhà nào cũng có bàn thờ, có gia phả, thậm chí dịp Tết Thanh Minh, cả gia đình cùng đi tảo mộ, dọn dẹp và dâng những đồ thắp hương. Thậm chí người Trung Quốc xưa còn có khái niệm tế tự, tức tổ chức nghi lễ cúng bái tổ tiên ở quy mô lớn, cả làng, cả họ cùng làm. Ở bán đảo Triều Tiên, người ta có nghi lễ cúng tổ tiên vào các dịp lễ lớn như lễ Trung Thu và Tết Nguyên đán. Mỗi gia đình bày biện mâm cỗ, xếp thức ăn theo trật tự nghiêm ngặt, rồi cả nhà cúi lạy trước bàn thờ. Tuy nhiên, nhiều người trẻ ngày nay đã bắt đầu cảm thấy rườm rà nên họ dần đơn giản hóa. Ở Nhật Bản, ảnh hưởng của thần đạo và Phật giáo khiến việc thờ tổ tiên cũng phổ biến. Họ có bàn thờ đặt trong nhà để ảnh hoặc bài vị của người đã khuất, hàng ngày thắp hương và dâng cơm. Vào tháng 7 âm lịch, người Nhật tin linh hồn tổ tiên về thăm nhà, cả gia đình đón tiếp bằng nghi lễ và lễ hội. Ngoài châu Á, một số nơi khác cũng có hình thức tương tự. Ở Mexico có ngày của người chết, người dân dựng bàn thờ, bày nến, ảnh, hoa cúc, đồ ăn mà người thân thích khi còn sống, tin rằng linh hồn sẽ trở về đoàn tụ trong những ngày này. Không giống Việt Nam là cúng quanh năm, nhưng họ cũng thể hiện niềm tin tương tự, người đã mất vẫn còn gắn bó với gia đình. Như vậy, thờ cúng tổ tiên không chỉ có ở Việt Nam mà là nét văn hóa chung của nhiều dân tộc Á Đông, thậm chí ở châu Mỹ Latin cũng tìm thấy. Nhưng có lẽ ở Việt Nam tục này phổ biến và bền bỉ nhất vì hầu như nhà nào cũng duy trì, bất kể là nhà giàu hay là nhà nghèo. Ngược lại, phương Tây, đặc biệt là châu Âu, ngày xưa nhiều vùng phát triển từ du mục và thương mại, người ta di chuyển liên tục, đề cao tính cá nhân. Khi xã hội chuyển sang công nghiệp, mỗi người lại càng độc lập hơn, tự lo cho bản thân mình. Vì thế, ý thức thờ tổ tiên không bám rễ mạnh như ở Việt Nam và nhiều nước Á Đông. Đó là một chuyện liên quan đến thói quen sinh hoạt và tập tục. Nhưng cái điều quan trọng nhất đó là tôn giáo. Tôn giáo ở đây mới là điều quyết định tất cả. Phương Tây chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của Kitô giáo. Theo niềm tin này,
Khi chết, linh hồn con người sẽ về với Chúa, không ở cạnh con cháu nữa. Người sống muốn tưởng nhớ thì cầu nguyện qua Chúa, qua nhà thờ. Họ không gọi trực tiếp ông bà về như là ta, vì trong tư tưởng của họ, âm dương không hòa lẫn mà cách biệt rõ ràng. Chính vì vậy, trong nhà của người phương Tây thường không có bàn thờ, thay vào đó là nhà thờ và nghĩa trang, đó là những nơi tưởng niệm chung. Ở ta, bàn thờ tổ tiên thường đặt ở nơi trang trọng nhất, nhà truyền thống thì đặt ở gian giữa, chung cư thì cũng thường đặt ở một vị trí có thể nói là cao và thuận tiện nhất. Nhiều nhà còn có quy định trước khi làm việc lớn, dựng vợ, gả chồng, thi cử, xây nhà phải thắp hương xin tổ tiên cho phép. Bán được con lợn, con gà thì cũng phải có lễ để cảm ơn ông bà tổ tiên, hay đi đâu về thì cũng phải có lễ. Bàn thờ không chỉ là chỗ để bát hương mà còn là trung tâm tinh thần của cả gia đình. Người Việt tin rằng tổ tiên có thể phù hộ. Đi thi thì khấn xin ông bà phù hộ độ trì cho con cháu làm bài thông minh. Làm ăn thì xin ông bà phù hộ độ trì cho con buôn may bán đắt. Xây nhà thì xin phép ông bà tổ tiên về ở cùng. Chính niềm tin này đã khiến bàn thờ không chỉ là nơi để tưởng nhớ mà còn là chỗ để tìm vào một điểm tựa tinh thần nào đó. Trong khi đó phương Tây lại tách biệt, nhà là nơi sinh hoạt, còn tâm linh thì thuộc về nhà thờ. Thế nên họ không thấy phải cần có bàn thờ ở trong nhà. Họ tin rằng người mất đã về với Chúa, không can dự trực tiếp vào đời sống thường ngày. Khi muốn có chỗ dựa tinh thần, họ cầu nguyện với Chúa, không cầu với ông bà. Đó là sự khác biệt cốt lõi. Sự khác biệt này phản ánh rõ hai cách nghĩ. Người Việt coi trọng gia đình và gốc rễ, còn phương Tây coi trọng cá nhân và cộng đồng rộng lớn hơn. Và có một câu chuyện ở đây liên quan đến tôn giáo thì có lẽ các bạn cũng không nên tranh luận, bởi vì tôn giáo luôn hướng người ta đến cái tốt, cái đẹp. Một điểm cực kỳ đặc biệt nữa của Việt Nam đó là ngày giỗ. Năm nào cũng vậy, đến ngày mất của ông bà thì con cháu sẽ làm mâm cơm và thắp hương. Đây không chỉ là dịp để tưởng nhớ mà còn là dịp để tụ họp. Giỗ của những người quá cố trở thành cuộc hẹn thường niên của cả dòng họ. Có khi lâu ngày không gặp, đến ngày giỗ mới có dịp ngồi với nhau, kể chuyện và gắn kết. Trong khi đó phương Tây thì lại ít có tục này. Họ có lễ Giáng sinh, lễ tạ ơn, cũng là dịp cả nhà đoàn tụ, nhưng mục đích thì khác, không gắn trực tiếp với ông bà tổ tiên. Họ tưởng nhớ người đã khuất vào dịp riêng, nhưng không biến nó trở thành nghi lễ gia đình cố định. Tóm lại, người Việt thờ cúng tổ tiên, còn phương Tây ít làm như vậy là do khác biệt từ gốc, từ nền nông nghiệp lúa nước hay là du mục hay là công nghiệp, từ tư tưởng Nho Phật lão hay Kitô giáo, từ niềm tin vào tổ tiên phù hộ hay niềm tin vào linh hồn của Chúa, từ việc coi gia đình là gốc hay cá nhân là trung tâm. Người Việt nhìn thấy ông bà ngay trên bàn thờ mỗi ngày, thắp hương, dâng cơm, gọi về mời ăn cùng. Người phương Tây thì tưởng nhớ ở nghĩa trang, trong nhà thờ hoặc qua tấm ảnh treo trên tường. Nhưng dù cách nào thì cũng đều là cách để nhớ về tổ tiên của mình. Có thể nói, bàn thờ tổ tiên chính là cầu nối giữa quá khứ và hiện tại của người Việt. Nó làm cho mỗi bữa cơm, mỗi ngày Tết, ông bà như vẫn còn đó, chỉ khác là qua làn khói hương mà thôi. Và đó chính là nét văn hóa khiến Việt Nam khác biệt so với phương Tây. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.